Cuối thế kỷ thứ 18, đất nước Đại Việt không còn ở trong trạng thái chiến tranh dữ dội như những thế kỷ trước, nhưng lại rơi vào một thứ còn nguy hiểm hơn chiến tranh. Đó là sự mục ruỗng kéo dài, âm thầm, len lỏi vào từng thôn xóm, từng gia đình, từng con người. Gần 200 năm chia cắt, phía Nam là chúa Nguyễn, phía Bắc là chúa Trịnh. Hai thế lực không còn thực sự đánh nhau, nhưng cũng không bao giờ hòa giải. Họ tồn tại song song, đối lập trong một thế cân bằng mệt mỏi, mà cái giá phải trả không phải là máu của tướng lĩnh, mà là mồ hôi và nước mắt của dân thường. Ở Đàng Trong, vùng đất từng được ca tụng là đất mới, đất lành, nơi những lưu dân từ Bắc vào mang theo hy vọng đổi đời, sự thịnh vượng đã dần biến mất. Những cánh đồng lúa vẫn còn đó, những con sông vẫn chảy, nhưng trong ánh mắt của người dân, thứ từng gọi là niềm tin đã phai nhạt. Thuế má trồng chất, quan lại đông hơn ruộng đất, lính tráng nhiều hơn lương thực. Luật pháp tồn tại trên giấy nhưng biến mất trong đời sống. Người dân bắt đầu thì thầm với nhau những câu nói nguy hiểm. Thời này không biết ai là vua. Trời có mắt không? Hay là đến lúc phải đổi trời? Những câu nói ấy không phải lời kêu gọi nổi loạn, chúng chỉ là tiếng thở dài. Nhưng chính những tiếng thở dài kéo dài qua nhiều năm khi tích tụ đủ sẽ trở thành cơn bão. Năm 1765, tại Gia Định, chúa Nguyễn Phúc Khoát, người đời gọi là Võ Vương, nằm trên giường bệnh. Ông là một trong những vị chúa có công lớn với Đàng Trong, tiếp tục sự nghiệp nam tiến, mở rộng lãnh thổ đến tận miền cực Nam. Nhưng quyền lực, dù lớn đến đâu, cũng không thắng nổi quy vật của thân xác. Khi Võ Vương mở mắt lần cuối, ông chỉ kịp để lại một câu ngắn ngủi, yếu ớt. Truyền ngôi cho Luân. Nguyễn Phúc Luân là con trưởng, thông minh, nhân hậu, được triều thần kính trọng. Trong mắt nhiều người, ông là hy vọng cuối cùng để chấn chỉnh một triều đình đang trượt dốc. Nhưng trong cùng căn phòng ấy, ở một góc tối, có một ánh mắt khác đang quan sát. Ánh mắt của Trương Phúc Loan. Loan là quốc phó, là cậu ruột của một hoàng tử khác. Trong nhiều năm, ông ta đã nắm giữ gần như toàn bộ quyền hành thực tế của Đàng Trong. Võ Vương còn sống, Loan phải kiềm chế. Nhưng giờ đây, khi cái chết đã cắt đứt sợi dây cuối cùng, mọi rào cản cũng biến mất. Chỉ vài ngày sau tang lễ, Nguyễn Phúc Luân bị bắt giam. Hai thầy giáo của ông, Trương Văn Hạnh và Lê Cao Kỳ, bị xử tử trong đêm. Một chiếu chỉ mới được công bố, ngôi chúa được chuyển cho Nguyễn Phúc Thuần, hoàng tử thứ 16, mới 12 tuổi. Đàng Trong chính thức rơi vào tay một quyền thần. Trong ngục tối, Nguyễn Phúc Luân, người từng được gọi là minh chủ tương lai, ngồi ôm đầu. Ông không khóc, không kêu oan. Điều duy nhất khiến ông đau đớn là hình ảnh đứa con trai nhỏ, Nguyễn Phúc Ánh, còn chưa hiểu chuyện, đang lớn lên trong một triều đại không còn công lý. 2 tháng sau, Nguyễn Phúc Luân chết trong tù. Sử sách ghi là bệnh, dân gian nói là uất. Dù là cách nào, cái chết ấy đã đánh dấu sự chấm dứt của mọi cân bằng mong manh còn sót lại. Trương Phúc Loan lên ngôi quốc phó một cách đường hoàng. Nguyễn Phúc Thuần, đứa trẻ 12 tuổi, ngồi trên ngai chúa như một cái bóng. Từ đây, Đàng Trong bước vào giai đoạn đen tối nhất của mình. Loan đặt người thân tín vào mọi vị trí then chốt. Hai con trai ông cưới công chúa, nắm giữ các chức vụ quân sự quan trọng. Quyền lực tập trung vào một gia tộc, lấn át cả hoàng tộc. Nhưng quyền lực ấy không đi kèm trách nhiệm. Cảng biển, bến sông, nguồn thu sống còn của quốc khố đều rơi vào tay người của Loan. Thuế thu được rất nhiều, nhưng chỉ một phần nhỏ được nộp vào triều đình. Phần còn lại chảy vào những kho riêng, những hầm bí mật, những giương gỗ khóa chặt. Loan công khai bán quan, muốn làm tướng, đưa tiền, muốn thoát tội, nộp lễ. Pháp luật trở thành món hàng mặc cả. Thuế mới liên tục xuất hiện, thuế phường chơi xuân, thuế dây mây, thuế ghe thuyền, thuế không tên, chỉ cần có cớ là thu. Năm 1767, khi Nguyễn Cư Trinh, vị tướng cuối cùng còn đủ uy tín để kiềm chế Loan, qua đời, không còn ai dám nói thẳng nữa. Những người phản đối bị loại bỏ, bị đẩy đi xa, hoặc biến mất không dấu vết. Dân gian gọi Trương Phúc Loan là Trương Tần Cối, vì ông ta với gian thần đã hãm hại nhạc phi trong lịch sử Trung Hoa. Có truyền thuyết kể rằng, một năm nọ, nước lũ tràn vào dinh thự của Loan. Khi nước rút, ông cho đem vàng bạc ra sân phơi khô.
Ánh vàng lấp lánh chiếu sáng cả một góc trời. Người đi đường đứng nhìn mà không dám tin. Trong khi đó, ở những làng quê xa xôi, dân đói đến mức phải đào củ rừng ăn thay gạo. Khi quốc khố trống rỗng, quân lính không có lương, đào ngũ trở thành chuyện thường. Những người còn ở lại thì cướp bóc dân để sống. Trật tự xã hội đảo lộn. Người dân không còn tin vào quan. Quan không còn sợ luật. Luật không còn sức nặng. Những cuộc nổi dậy lẻ tẻ bắt đầu xuất hiện. Ở Quảng Nam, dân đốt khó thóc. Ở Phú Yên, dân tụ tập phản đối thuế. Tất cả đều bị đàn áp nhanh chóng. Nhưng mỗi lần đàn áp lại để lại một vết nứt sâu hơn. Thiên hạ chưa loạn, nhưng đã sẵn sàng cho loạn. Và trong chính giai đoạn đó, ở một vùng đất xa xôi của Bình Định, có 3 đứa trẻ đang lớn lên, không ai chú ý đến, không ai ngờ rằng sau này, tên của họ sẽ làm rung chuyển cả đất nước. Ấp Kiên Thành, thuộc hạ đạo Tây Sơn, nằm giữa những cánh đồng cằn cỗi và những dãy núi xanh Đây không phải miền đất chủ phú. Mùa mưa thì lũ quét, mùa nắng thì hạn hán. Những dân cư ở đây lại đông. Họ là những người bị đẩy ra khỏi quê cũ, những lưu dân từ đàng ngoài, những tù binh, những người không còn chỗ đứng ở nơi khác. Gia đình họ Hồ cũng nằm trong số đó. Tổ tiên họ là Hồ Phi Khang, người Nghệ An, bị bắt trong một cuộc giao tranh năm 1655 và đưa vào Tây Sơn khai hoang. Qua nhiều đời, đến thời Hồ Phi Phúc, gia đình đã trở thành trung nông, không giàu nhưng đủ sống. Để tránh rắc rối với gốc gác đàng ngoài, Hồ Phi Phúc cho các con đổi sang họ Nguyễn, theo họ mẹ là Nguyễn Thị Đồng. Và từ đó, 3 cái tên xuất hiện: Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ. 3 anh em, 3 tính cách. Nguyễn Nhạc, anh cả. Người cao lớn, ánh mắt sắc, tính trầm nhưng sâu. Ông làm nghề buôn trầu, ngược xuôi khắp vùng núi rừng, quen biết nhiều người dân tộc thiểu số. Nhờ đó, ông hiểu địa hình, hiểu con người, hiểu cách sống ngoài vòng kiểm soát của quan lại. Nguyễn Huệ, từ nhỏ đã cao lớn, khỏe mạnh, giọng nói sang sảng. Tuổi thơ gắn liền với bờ sông thôn, nơi cậu chăn bò và bày trò đánh trận giả. Điều lạ là, trong những trò chơi ấy, Huệ luôn là người chỉ huy, và phe của cậu luôn thắng. Nguyễn Lữ, người em út, tính tình hiền lành, thích yên ổn. Có thời gian đi tu theo đạo của người Chăm, học những bài quyền mềm dẻo, lấy nhu thắng cương. 3 anh em lớn lên trong nghèo khó, nhưng không cam chịu. Họ thấy rõ sự bất công quanh mình, họ nghe những câu chuyện oan khuất. Họ hiểu rằng xã hội này không còn chỗ cho những người lương thiện nếu không có sức mạnh. Mùa thu năm 1768, một người đàn ông lạ xuất hiện ở vùng An Thái. Râu tóc hoa râm, mang theo một bao sách cũ. Ông mở một lớp học nhỏ, dạy chữ cho con em dân nghèo. Người ta gọi ông là thầy Hiến. Tên thật của ông là Trương Văn Hiến, môn khách của Trương Văn Hạnh, thầy giáo của Nguyễn Phúc Luân. Sau khi thầy mình bị giết, Hiến phải trốn chạy, mang theo nỗi uất ức và một kho kiến thức. Ông dạy văn nhưng cũng dạy võ. Ông nói, có văn mà không võ thì nhu nhược, có võ mà không văn thì cường bạo. Văn võ nương nhau mới giữ được đạo làm người. Nguyễn Nhạc nghe danh, dẫn 2 em đến bái sư. Trương Văn Hiến nhìn 3 anh em rất lâu, đặc biệt là Nguyễn Huệ. Rồi ông nói chậm rãi, các con không phải người thường. Từ đó, một mối dây vô hình được nối lại, mối dây giữa lịch sử và số phận. Một đêm nọ, thầy Hiến mở một cuốn sách cũ, đọc lên một câu sấm. Tây khởi nghĩa, Bắc thu công, phụ nguyên phục thống. 3 anh em chưa hiểu hết, nhưng ngoài kia, trong bóng tối của một triều đại đang mục ruộng, bánh xe lịch sử đã bắt đầu chuyển. Ấp Kiên Thành không có cổng làng, không có đỉnh lớn, cũng không có những buổi tế lễ rộn ràng như ở các vùng chủ phú. Nơi đây chỉ có những mái nhà tranh thấp, những con đường đất đỏ, mùa nắng bụi bay mù mịt, mùa mưa lầy lội đến tận gối. Trẻ con lớn lên sớm, chúng quen với việc gánh nước, chăn bò, theo cha mẹ ra đồng từ khi còn rất nhỏ. Ở Kiên Thành, không ai dạy trẻ con mơ mộng nhiều, cuộc sống không cho phép. Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ lớn lên trong chính không khí ấy. Cha họ, Hồ Phi Phúc, là người ít nói. Ông không hay kể chuyện quá khứ, cũng không bao giờ than thân trách phận. Nhưng trong những đêm dài, khi ngọn đèn dầu leo lét, ánh mắt ông thường dừng lại rất lâu ở một điểm vô định. Đó là ánh mắt của người từng mất quê hương,
nhưng đã học cách sống chung với mất mát. Ông không dạy các con oán hận, nhưng ông dạy họ nhớ. Con người ta có thể nghèo, nhưng không được quên mình là ai. Câu nói ấy không phải lời khích động, nhưng nó cắm rễ sâu trong tâm trí ba anh em. Nguyễn Nhạc là người trưởng thành sớm nhất. Khi còn rất trẻ, ông đã theo các đoàn buôn đi sâu vào vùng núi, mua trầu, mua cau, đổi muối lấy lâm sản. Những chuyến đi ấy không chỉ mang về tiền bạc mà còn mang về hiểu biết. Ông học cách nói chuyện với người Ba Na, người Chăm, học cách nhìn trời đoán mưa, nhìn núi đoán đường. Quan trọng hơn, ông học được một điều, quyền lực của triều đình không chạm tới mọi nơi. Ở những vùng xa, luật lệ không nằm trên giấy mà nằm trong tay người mạnh nhất hoặc người được tin nhất. Nguyễn Nhạc không vội, ông quan sát, ông nghe dân than đói, nghe lính trốn trại, nghe những câu chửi thầm nhắm vào quan lại, nhưng ông chưa bao giờ nói lời phản nghịch. Người trong vùng gọi ông là anh Hai Trầu, người buôn trầu hiền lành, rộng rãi, ít khi nổi nóng. Không ai ngờ rằng sau vẻ ngoài trầm lặng ấy là một bộ óc đang tính toán từng bước. Nguyễn Huệ khác hẳn anh trai. Từ nhỏ, Huệ đã không thích đứng yên, cậu thích chạy, thích đánh nhau, thích thử sức. Khi chăn bò bên sông Côn, Huệ thường bày trò đánh trận giả với lũ trẻ trong vùng. Những khúc cây trở thành giáo mác, những viên đá thành đạn. Điều lại là Huệ luôn biết cách sắp xếp. Cậu chia nhóm, đặt người gác, chọn vị trí cao. Trò chơi kết thúc nhanh và Huệ luôn thăng. Người lớn nhìn thấy chỉ cười xòa, họ nghĩ đó chỉ là trò trẻ con. Nhưng Trương Văn Hiến thì không. Khi bắt đầu dạy Huệ, ông nhanh chóng nhận ra trí nhớ của cậu rất khác thường. Huệ đọc sách binh pháp một lần là nhớ, nhưng không phải kiểu học vẹt, cậu hiểu được ý sau chữ. Có lần, Trương Văn Hiến hỏi, nếu quân ít mà địch đông, con làm sao? Huệ không trả lời ngay, cậu im lặng nhìn ra ngoài sân, nơi ánh nắng chiếu lên những hạt bụi bay trong gió. Con không đánh ngay. Con làm gì? Con chờ địch mệt rồi đánh lúc họ tưởng là an toàn. Trương Văn Hiến gật đầu, ông không khen, nhưng từ đó ông dạy Huệ nhiều hơn những gì ghi trong sách. Nguyễn Lữ là người ít nói nhất trong ba anh em. Lữ không thích ồn ào, không thích tranh thắng. Có thời gian, ông theo học đào của người Chăm, sống gần các đền tháp cũ, học những bài quyền nhẹ nhàng, chú trọng hơi thở và sự cân bằng. Trương Văn Hiến dạy Lữ quyền pháp, đặc biệt là những thế nhu. Ông nói, kẻ mạnh nhất không phải kẻ đánh mạnh nhất, mà là kẻ không bị cuốn theo cơn giận. Nguyễn Lữ nhớ câu ấy suốt đời. Sau này, khi hai anh xung đột, chính Lữ là người đứng giữa. Nhưng đó là chuyện của tương lai. Ở thời điểm này, ông chỉ là người em hiền lành, giữ cho ba anh em không trượt quá xa khỏi nhau. Trương Văn Hiến không phải thầy giáo bình thường. Ông đã từng tin vào triều đình, từng tin rằng người hiền sẽ được dùng, kẻ gian sẽ bị trừng trị. Nhưng cái chết của Trương Văn Hạnh và Nguyễn Phúc Luân đã phá nát tất cả. Khi dạy học ở An Thái, Hiến không chỉ truyền chữ, ông truyền nỗi uất. Nhưng ông không biến nỗi uất ấy thành lời kêu gọi mù quáng. Ông dạy học trò nhìn lịch sử như một dòng chảy, nơi mọi triều đại đều có lúc sinh, lúc suy. Một đêm, dưới ánh đèn dầu, ông hỏi ba anh em, nếu một triều đại không còn lo cho dân, thì thiên hạ thuộc về ai? Nguyễn Nhạc trả lời chậm rãi, thuộc về người có thể giữ được lòng dân. Trương Văn Hiến nhìn ông rất lâu. Đúng, nhưng giữ lòng dân không phải bằng lời hứa, mà bằng việc làm. Từ đó, trong những buổi học, ngoài kiếm, đao, quyền, Hiến bắt đầu nói nhiều hơn về trị nước, về cách dùng người, về việc không được để quân sĩ cướp bóc dân. Ông đang chuẩn bị cho điều gì đó, dù chưa nói ra. Khoảng năm 1769-1770, tình hình đang trong xấu đi rõ rệt. Thuế tăng, lính đào ngũ nhiều hơn, quan lại bắt đầu sợ dân hơn sợ triều đình. Những cuộc tụ tập ban đêm xuất hiện ở các làng xa. Nguyễn Nhạc đi buôn, nghe được nhiều tin. Ở Quảng Nam, dân đói đến mức bán con. Ở Phú Yên, dân đập phá công đường. Ở Bình Định, lính canh bỏ trạm. Mỗi tin tức là một viên đá ném vào mặt hồ yên tĩnh. Một đêm, ba anh em ngồi bên bờ sông Côn. Trăng sáng, nước chảy lặng lẽ. Nguyễn Huệ phá vỡ im lặng. Anh hai, nếu cứ thế này, loạn sẽ đến. Nguyễn Nhạc không đáp ngay. Loạn đến rồi sẽ đi, ông nói. Quan trọng là ai đứng lại sau cùng.
Nguyễn Lữ nhìn hai anh, trong lòng bất an. Mùa xuân năm 1771, tin tức từ khắp nơi dồn về. Trương Phúc Loan càng ngày càng lộng hành. Dân nổi dậy nhỏ lẻ bị đàn áp tàn bạo. Trương Văn Hiến hiểu rằng thời điểm đã gần. Một đêm, ông gọi ba anh em lại. Không sách, không kiếm, chỉ có ánh đèn và sự im lặng. Các con, ông nói, thiên hạ sắp loạn. Nhưng loạn không tự sinh ra anh hùng. Anh hùng là kẻ biết đứng lên đúng lúc. Nguyễn Nhạc cúi đầu. Chúng con chỉ là dân thường. Nguyễn Nhạc lắc đầu. Dân thường khi đứng lên vì dân thì không còn thường nữa. Ông không nói thêm, nhưng từ đêm đó, Nguyễn Nhạc bắt đầu đi nhiều hơn về phía Tây Sơn Thượng Đạo, vùng đất hiểm trở, ít quan quân, dễ phòng thủ. Nguyễn Huệ và Nguyễn Lữ bắt đầu kết giao nhiều người hơn, những kẻ bất mãn, những người bị oan, những kẻ không còn gì để mất. Không ai tuyên bố khởi nghĩa, không ai giương cờ, nhưng bánh xe lịch sử đã bắt đầu quay. Trước khi mùa mưa đến, Tây Sơn vẫn yên tĩnh như mọi năm, nhưng trong yên tĩnh ấy có một thứ đang tích tụ. Lương thực được cất giấu, vũ khí được rèn thêm, những con đường nhỏ lên núi được dọn sạch. Không ai biết chính xác khi nào ngọn lửa sẽ bùng lên, nhưng tất cả đều cảm nhận được hơi nóng. Ba anh em Tây Sơn đứng trước một ngã rẽ. Nếu không làm gì, họ sẽ sống như bao người khác, nghèo nhưng an toàn. Nếu đứng lên, họ sẽ đối đầu với cả một trật tự đã tồn tại gần 200 năm. Đêm ấy, Nguyễn Huệ không ngủ. Nguyễn Lữ trằn trọc. Nguyễn Nhạc ngồi rất lâu bên ngọn đèn dầu đã cạn. Ngoài kia, gió bắt đầu đổi hướng. Mùa xuân năm 1771, vùng Bình Định không khác gì những năm trước. Mưa vẫn rơi đều trên ruộng cạn, gió vẫn thổi từ núi xuống đồng bằng. Nhưng dưới lớp vỏ quen thuộc ấy, mọi thứ đã đổi khác. Người dân không còn thì thầm nữa, họ nói thẳng. Họ nói về Trương Phúc Loan như nói về một tai họa không thể tránh. Họ nói về thuế như nói về một cái thòng lọng đang siết dần cổ họ. Và quan trọng hơn cả, họ bắt đầu hỏi nhau. Nếu có người đứng lên, liệu có ai theo không? Câu hỏi ấy không còn là lời than, nó là một phép thử. Nguyễn Nhạc nghe câu hỏi đó ở khắp nơi, ở chợ, ở bến sông, trong những quán rượu nhỏ ven đường. Mỗi lần nghe, ông chỉ im lặng. Người biết chờ không phải vì sợ, mà vì hiểu rằng đứng lên quá sớm là tự sát. Nhưng đến đầu năm 1771, Nguyễn Nhạc biết, nếu còn chờ sẽ bỏ lỡ thời khắc duy nhất mà lịch sử mở ra. Tây Sơn Thượng Đạo nằm phía tây đèo An Khê. Đó là một vùng đất rộng, rừng núi trùng điệp, ít dân cư, đường đi hiểm trở. Quan quân triều đình hiếm khi lui tới vì không có lợi ích gì đáng để kiểm soát. Chính sự bị bỏ quên ấy lại trở thành lợi thế. Nguyễn Nhạc đi trước, ông khảo sát từng con suối, từng lối mòn. Ông biết nơi nào có thể giấu lương, nơi nào có thể dựng trại, nơi nào nếu bị vây vẫn còn đường thoát. Nguyễn Huệ theo sau, ông nhìn địa hình bằng con mắt của người đánh trận. Cao độ, góc khuất, đường tiến, đường lui. Ông không cần bản đồ vẽ trên giấy, bản đồ nằm trong đầu ông. Nguyễn Lữ ở giữa, ông nói chuyện với người dân tộc, với những người sống lâu năm ở vùng núi. Ông không hứa hẹn, ông chỉ hỏi, nếu có ngày loạn, các anh muốn đứng về phía nào? Nhiều người không trả lời, nhưng họ không xua đuổi. Thế là đủ. Ban đầu không có nghĩa quân, chỉ có những người bỏ làng vì đói, những người trốn thuế, những người từng bị đánh đập oan uổng, những lính đào ngũ không còn đường quay lại. Họ lên núi không phải để làm cách mạng, họ lên để sống. Nguyễn Nhạc không gọi họ là quân, ông gọi họ là người. Không ai bị ép ở lại, không ai bị ép chiến đấu, nhưng ai ở lại đều được chia lương thực công bằng. Không cướp bóc, không hiếp đáp, không được động đến dân. Luật đầu tiên của Tây Sơn không phải là đánh giặc. Luật đầu tiên là giữ dân. Điều này khiến nhiều người ngạc nhiên. Họ từng theo những toán nổi loạn khác, nơi kẻ mạnh ăn trước, kẻ thiếu chết sau. Ở đây thì khác. Nguyễn Huệ huấn luyện họ, không phải bằng những bài trận phức tạp, mà bằng kỷ luật. Đi hàng, giữ im lặng, biết nghe lệnh, biết chờ. Không ai thắng trận bằng sức mạnh trước, Huệ nói. Chỉ thắng bằng việc còn đứng được khi người khác ngã. Một ngày đầu hạ năm 1771, Trương Văn Hiến rời An Thái, mang theo sách và một thanh kiếm cũ. Ông lên núi không phải để làm tướng, ông lên để làm người giữ lửa. Hiến vẽ bản đồ,
dạy cách rực trại, dạy cách chia quân. Nhưng điều ông nói nhiều nhất không phải là đánh ai, mà là không được trở thành kẻ giống như kẻ mình lật đổ. Các con nổi dậy vì dân, ông nói. Nếu ngày nào các con làm dân sợ hơn quan, ngày đó các con đã thua. Những lời ấy được lặp đi lặp lại cho đến khi trở thành thói quen. Mùa xuân năm Tân Mão 1771. Không có lễ lớn, không có chiêng trống vang trời. Chỉ có một buổi sáng sương mù còn vương trên núi. Nguyễn Nhạc đứng trước vài trăm người. Ông không mặc áo bào, chỉ là áo vải nâu. Chúng ta không nổi loạn, ông nói. Chúng ta trừ gian. Khẩu hiệu được chọn rất rõ ràng. Đánh đổ quyền thần Trương Phúc Loan, ủng hộ Hoàng tôn Nguyễn Phúc Dương, trừ tham quan, cứu dân nghèo. Đó là một lựa chọn khôn ngoan. Nguyễn Nhạc hiểu rằng dân chúng chưa sẵn sàng nghe lời đổi chiều, nhưng họ sẵn sàng nghe lời trừ gian. Lá cờ được dựng lên, không rực rỡ, nhưng đủ để người nhìn thấy hiểu rằng, từ giờ, Tây Sơn không còn là lời thì thầm. Tin Tây Sơn khởi nghĩa đến tai quan lại Quy Nhơn rất nhanh. Tuần phủ Nguyễn Khắc Tuyên được lệnh đem hơn 1000 quân lên dẹp loạn. Ông ta cười khởi. Chỉ là đám giặc núi. Quân triều đình tiến vào vùng rừng núi, không gặp ai. Rừng im lặng đến đáng ngờ. Nguyễn Huệ chờ. Khi quân triều đình dừng lại nghỉ, mũi tên đầu tiên bay ra, rồi mũi thứ hai, rồi hàng trăm mũi. Tiếng hò vang lên từ bốn phía. Tây Sơn không đánh lâu, họ đánh nhanh, rồi rút. Nguyễn Khắc Tuyên hoảng loạn, ông chưa từng đánh kiểu này, không thấy địch, không biết địch ở đâu. Quân bắt đầu tan. Đó không phải chiến thắng lớn, nhưng đó là lời tuyên bố, Tây Sơn không phải đám ô hợp. Sau trận đầu, người tìm đến Tây Sơn nhiều hơn. Có người mang gạo, có người mang dao, có người chỉ mang 2 bàn tay trắng. Nguyễn Nhạc nhận tất cả, nhưng ông cũng bắt đầu sàng lọc. Những kẻ chỉ muốn cướp bị loại bỏ, những kẻ không chịu kỷ luật bị đuổi đi. Tây Sơn không cần đông, ông nói, Tây Sơn cần bền. Nguyễn Huệ thì khác, ông bắt đầu nghĩ xa hơn. Không chỉ là núi rừng, không chỉ là phòng thủ. Nếu chỉ ở đây, ông nói với anh, ta sẽ bị bóp chết từ từ. Nguyễn Nhạc gật đầu, ông biết, nhưng ông vẫn chưa vội. Tin Tây Sơn đến Gia Định, Trương Phúc Loan nổi giận, nhưng ông không quá lo. Trong mặt ông, Tây Sơn chỉ là một đám nổi loạn nữa, sẽ tan như bao đám khác. Ông ta không hiểu rằng lần này khác, bởi vì lần này, người đứng lên không phải vì đói nhất thời, mà vì một trật tự đã mục nát đến mức không hề cứu vãn. Cuối năm 1771, Tây Sơn đã không còn là một nhóm nhỏ. Họ có trại, có kho lương, có kỷ luật, có chỉ huy. Nhưng họ cũng biết, bước tiếp theo sẽ không còn đường lui. Đánh xuống đồng bằng, họ sẽ đối đầu trực tiếp với triều đình. Ở lại núi, họ sẽ bị vây hãm. Nguyễn Nhạc đứng trước bản đồ đất Bình Định. Nguyễn Huệ đứng sau, ánh nấc sáng lên. Nguyễn Lữ im lặng, nhưng trong lòng hiểu rằng từ đây máu sẽ đổ. Không ai nói ra, nhưng tất cả đều biết. Lịch sử đã chọn họ. Tây Sơn không thể ở mãi trên núi. Nguyễn Nhạc hiểu điều đó rất rõ. Núi rừng cho họ thời gian, nhưng không cho họ tương lai. Một phong trào nếu chỉ tồn tại bằng phòng thủ, thì sớm muộn cũng bị bào mòn, không phải bởi gươm giáo, mà bởi đói khát và chia rẽ. Cuối năm 1772, Nguyễn Nhạc quyết định đánh xuống đồng bằng. Đó là quyết định đầu tiên đưa Tây Sơn bước ra khỏi vị trí kẻ nổi dậy chính nghĩa, để trở thành một thế lực tranh đoạt quyền lực thực sự. Quy Nhơn là mục tiêu đầu tiên. Thành Quy Nhơn không phải đại thành, nhưng là trung tâm quân sự hành chính quan trọng của vùng Bình Định. Quan giữ thành không phải kẻ tài ba, nhưng quân trong thành đông, quen với việc đàn áp dân, không quen đánh trận thật sự. Nguyễn Huệ được giao chỉ huy. Ông không đánh ngay, ông cắt đường tiếp tế, đánh các đồn nhỏ xung quanh, khiến quân trong thành bắt đầu hoang mang. Rồi ông cho người tung tin rằng Tây Sơn chỉ đánh quan tham, không giết dân. Tin lan rất nhanh. Đến khi Tây Sơn công thành, cửa đã mở từ bên trong. Quy Nhơn thất thủ. Đó là thành lớn đầu tiên rơi vào tay Tây Sơn. Sau khi chiếm Quy Nhơn, Nguyễn Nhạc không tự xưng vua. Ông dựng Nguyễn Phúc Dương, cháu nội chúa Nguyễn Phúc Khoác, con của Nguyễn Phúc Luân, làm biểu tượng chính thống. Đây là nước cờ cực kỳ khôn ngoan.
Trong con mắt dân chúng Đảng Trong, Tây Sơn không còn là giặc, họ trở thành quân phò chúa, quân trừ gian thần Trương Phúc Loan. Danh nghĩa ấy mở ra cánh cửa mà gươm giáo không thể mở. Quan lại đầu hàng, dân cung cấp lương thực. Những người từng trung thành với chúa Nguyễn nhưng oán loan bắt đầu đứng về phía Tây Sơn. Nhưng danh nghĩa cũng là một cái bẫy. Bởi khi mượn danh chính thống, sớm muộn cũng phải trả lời câu hỏi, ai là chủ thực sự của thiên hạ? Trong khi Tây Sơn lớn mạnh, triều đình Đèn Trong rơi vào hỗn loạn. Trương Phúc Loan đã đi quá xa, sự tham lam của ông ta khiến ngay cả những người từng hưởng lợi cũng bắt đầu sợ hãi. Khi quân Trịnh từ đàng ngoài tiến xuống Phú Xuân năm 1774, lấy danh nghĩa diệt gian thần, không còn ai thật lòng đứng ra bảo vệ Loan. Ông ta bị bắt, bị giải ra Bắc. Không có phiên tòa long trọng, không có bản án rực rỡ, chỉ có một cái chết âm thầm trên đường lưu đày. Nhưng cái chết của Trương Phúc Loan không cứu được Đảng Trong. Bởi thứ Mục Duỗng không chỉ là một con người, nó là cả hệ thống. Sau khi quân Trịnh chiếm Phú Xuân, chúa Nguyễn tan rã. Nguyễn Nhạc nhìn thấy cơ hội. Nếu để quân Trịnh chiếm trọn Đảng Trong, Tây Sơn sẽ bị kẹp giữa hai thế lực. Vì vậy, ông quyết định phải đánh xuống phía Nam trước. Nguyễn Lữ được giao chỉ huy một cánh quân tiến vào Gia Định. Đây là bước ngoặt. Gia Định là vùng đất giàu có, đông dân, nhưng cũng xa căn cứ Tây Sơn nhất. Đánh được Gia Định, Tây Sơn sẽ có lương thực, nhân lực và vị thế ngang hàng với bất kỳ triều đại nào. Nhưng đánh Gia Định cũng có nghĩa là đối đầu trực diện với toàn bộ Hoàng Tổng chúa Nguyễn. Cuộc tiến quân diễn ra nhanh đến mức chính Tây Sơn cũng không ngờ. Quân Nguyễn ở Gia Định đã quen với việc đàn áp dân, không quen với chiến tranh thực sự. Khi Tây Sơn xuất hiện, họ tan rã nhanh chóng. Sài Gòn thất thủ. Sau khi Tây Sơn rút khỏi Gia Định, vùng đất này không yên. Những tướng trung thành còn sót lại của chúa Nguyễn bắt đầu tập hợp. Trong số đó có một người rất đặc biệt, Đỗ Thanh Nhơn. Ông là người thô ráp, ít chữ, nhưng trung nghĩa. Ông không theo Tây Sơn, ông cũng không đầu hàng. Ông chọn đứng về phía kẻ còn sống sót cuối cùng của hoàng tộc. Nguyễn Phúc Ánh chưa đủ mạnh để quay lại, nhưng nhờ những người như Đỗ Thanh Nhơn, ông chưa bao giờ hoàn toàn biến mất. Và đó chính là sai lầm mà Tây Sơn sẽ phải trả giá suốt 20 năm sau. Nguyễn Nhạc ngồi một mình trong điện tạm. Chiến thắng nối tiếp chiến thắng, lãnh thổ mở rộng, dân chúng ủng hộ. Nhưng ông không ngủ được. Ông nhớ lời Trương Văn Hiến. Quyền lực là thứ dễ làm người ta lạc đường nhất. Ở phương Nam, máu chưa khô. Ở phương Bắc, quân Trịnh đang chờ. Ở giữa, anh em ông bắt đầu nghĩ khác nhau. Nguyễn Nhạc hiểu rằng Tây Sơn đã đi quá xa để quay đầu. Con đường phía trước chỉ còn một hướng, tiến lên hoặc bị nghiền nát. Sau khi Tây Sơn rút khỏi Gia Định, vùng đất phương Nam không yên một ngày nào. Những năm tiếp theo, Nguyễn Phúc Ánh sống trong cảnh lưu vong nhưng chưa từng buông tay khỏi vận mệnh của mình. Ông hiểu rất rõ, với lực lượng trong nước, ông không thể thắng Tây Sơn. Muốn trở lại, ông phải tìm một thế lực lớn hơn. Và ông chọn Xiêm La. Vua Xiêm lúc ấy đang ở đỉnh cao quyền lực, nuôi mộng bành trướng xuống bán đảo Đông Dương. Khi nghe Nguyễn Ánh cầu viện, triều đình Xiêm không do dự. Họ không quan tâm đến chính nghĩa, càng không quan tâm đến dân Việt. Điều họ nhìn thấy là một cơ hội. Năm 1784, hai tướng Xiêm là Chiêu Tăng và Chiêu Xương dẫn đại quân tiến vào Gia Định. Quân Xiêm đông, rất đông. Họ mang theo hàng trăm chiến thuyền, hàng vạn quân tinh nhuệ, quen đánh trận sông nước. Họ tiến vào không như đồng minh mà như kẻ chinh phục. Dọc đường, họ cướp bóc, giết chóc, coi dân bản xứ như kẻ bại trận. Nguyễn Ánh sớm nhận ra mình đã mời hổ vào nhà, nhưng lúc này ông không còn lựa chọn. Tin quân Xiêm tràn vào Gia Định đến Quy Nhơn không lâu sau đó. Triều đình Tây Sơn chấn động. Có người đề nghị rút lui, có người đề nghị cố thủ, có người lo rằng Tây Sơn sẽ bị kẹp giữa Xiêm ở phía Nam và Trịnh ở phía Bắc. Nguyễn Nhạc im lặng. Nguyễn Huệ đứng dậy. Đây không còn là nội chiến, ông nói, đây là ngoại xâm. Không cần nhiều lời bàn, Nguyễn Huệ xin dẫn quân vào Nam. Nguyễn Nhạc gật đầu, ông hiểu rằng trong chuyện này không ai khác ngoài Huệ có thể đảm đương. Lần này,
không phải chiến dịch thông thường, đây là trận đánh quyết định vận mệnh phương Nam. Nguyễn Huệ vào Gia Định cuối năm 1784. Quân Xiêm đang chiếm ưu thế. Họ đóng trại dọc sông Tiền, trải dài từ Sa Đéc đến Mỹ Tho, tưởng như không thể đánh bật. Nhưng Nguyễn Huệ không đánh. Ông đi khắp vùng sông nước, hỏi dân, hỏi lái đò, hỏi những người trải lưới. Ông hỏi về con nước, về luồng lạch, về chỗ nào sâu, chỗ nào cạn. Dân sợ quân Xiêm, nhưng họ tin Nguyễn Huệ, bởi ông không cướp, không giết, không ép. Từ những câu trả lời rời rạc, trong đầu Nguyễn Huệ dần hình thành một bức tranh. Và trên bức tranh ấy, một đoạn sông nổi bật lên, rạch Gầm Xoài Mút. Rạch Gầm Xoài Mút là đoạn sông hẹp, hai bên là rừng rậm, nhiều nhánh nhỏ đổ vào. Nước chảy xiết khi chiều lên, xoáy mạnh khi chiều xuống. Chiến thuyền lớn đi vào dễ, quay ra khó. Nguyễn Huệ nhìn dòng sông rất lâu. Ở đây, ông nói, họ sẽ chết. Đó không phải lời khoe khoang, đó là kết luận. Nguyễn Huệ cho một lực lượng nhỏ ra khiêu khích quân Xiêm, không đánh thật, chỉ xuất hiện, bắn vài loạt tên, rồi rút. Triều Tăng nổi giận. Trong mắt tướng Xiêm, Tây Sơn chỉ là một lực lượng địa phương, không thể địch nổi đại quân của họ. Họ quen thắng bằng số đông, bằng uy thế. Triều Tăng quyết định truy kích. Đó chính là điều Nguyễn Huệ chờ đợi. Đêm trước trận đánh, trăng sáng, quân Tây Sơn im lặng tuyệt đối, thuyền giấu trong các nhánh rạch, pháo đã nạp sẵn, cọc nầm được cắm dưới nước. Nguyễn Huệ không ngủ. Ông đi dọc bờ sông, kiểm tra từng vị trí. Ông không hô hào, không động viên lớn tiếng. Ông chỉ nói với các tướng, đợi lệnh. Trong chiến tranh, biết chờ đôi khi quan trọng hơn biết đánh. Rạng sáng ngày 19 tháng Giêng năm 1785, quân Xiêm tiến vào đoạn sông rạch Gầm Xoài Mút, thuyền nối thuyền, cờ xí phấp phới. Họ tin rằng chỉ vài giờ nữa sẽ nghiền nát quân Tây Sơn. Khi đoàn thuyền lọt hẳn vào đoạn sông hẹp, Nguyễn Huệ ra lệnh, pháo nổ. Từ hai bờ, từ các nhánh rạch, từ phía sau, thuyền Tây Sơn đồng loạt xuất hiện. Pháo bắn thẳng vào đội hình chặt chẽ của quân Xiêm. Lửa bốc lên, thuyền va vào nhau, người rơi xuống nước. Quân Xiêm hoảng loạn. Họ không thể quay đầu, họ không thể tản ra. Dòng nước mạnh kéo họ vào hỗn loạn. Nguyễn Huệ đứng trên thuyền chỉ huy, giọng vang giữa tiếng nổ. Đánh! Trận đánh kéo dài suốt đêm. Khi trời sáng, sông Tiền đỏ màu máu. Xác người và mảnh thuyền trôi dạt khắp nơi. Quân Xiêm chết gần hết. Những kẻ sống sót bỏ chạy tán loạn, vượt rừng về phía Chân Lạp. Chiêu Tăng và Chiêu Xương may mắn thoát thân, nhưng đại quân bị tiêu diệt gần như hoàn toàn. Nguyễn Ánh chạy trốn thêm một lần nữa. Chiến thắng rạch Gầm Xoài Mút không chỉ là thắng lợi quân sự, nó gửi một thông điệp rõ ràng. Tây Sơn không chỉ đánh được nội chiến, Tây Sơn đánh được ngoại bang. Từ sau trận này, không một thế lực khu vực nào còn dám coi thường Nguyễn Huệ. Nhưng chiến thắng cũng để lại một dư âm nặng nề. Nguyễn Huệ nhìn chiến trường sau trận đánh. Ông không vui mừng. Ông hiểu rằng mỗi chiến thắng lớn đều kéo theo những hệ quả lớn. Ở phương Nam, Nguyễn Ánh chưa chết. Ở phương Bắc, nhà Thanh đang nhìn về phía Nam. Và trong chính Tây Sơn, sự khác biệt giữa những người lãnh đạo ngày càng rõ rệt. Sau rạch Gầm Xoài Mút, Nguyễn Huệ trở thành linh hồn quân sự của Tây Sơn. Quân sĩ tin ông tuyệt đối, dân chúng gọi ông là thần tướng. Nhưng chính lúc ở đỉnh cao, Nguyễn Huệ bắt đầu cảm nhận rõ một điều. Chiến tranh không chỉ diễn ra ngoài chiến trường, nó đang âm thầm diễn ra trong chính nội bộ Tây Sơn. Và những trận đánh khó khăn nhất vẫn còn ở phía trước. Sau chiến thắng rạch Gầm Xoài Mút, phương Nam tạm yên. Nguyễn Ánh phải chạy ra nước ngoài, ngoại bang dè chừng. Tây Sơn ở vào thế mạnh nhất kể từ khi khởi nghĩa. Nhưng Nguyễn Huệ không dừng lại. Ông nhìn về phía Bắc. Đàng Ngoài lúc này đang mục ruỗng không kém Đàng Trong trước kia. Triều Lê tồn tại trên danh nghĩa, quyền lực thực nằm trong tay chúa Trịnh. Nhưng đến cuối thế kỷ 18, ngay cả chúa Trịnh cũng không còn đủ sức kiểm soát chính bộ máy của mình. Quan lại tham nhũng, quân lính rệu rã, kiêu bình lộng quyền, dân đói khắp nơi. Một triều đại không chết vì bị đánh, một triều đại chết vì không còn ai sẵn sàng chết vì nó. Nguyễn Huệ hiểu điều đó.
Năm 1786, Nguyễn Huệ quyết định xuất quân ra Bắc. Quyết định này không phải không gây tranh cãi. Nguyễn Nhạc do dự. Ông lo rằng Tây Sơn chưa đủ mạnh để giữ đất Bắc lâu dài. Ông cũng lo rằng Nguyễn Huệ khi đã ra Bắc sẽ không còn chịu đứng dưới quyền anh mình nữa. Nhưng Nguyễn Huệ không chờ sự đồng thuận tuyệt đối. Ông hiểu rằng thời cơ lịch sử không đợi ai. Quân Tây Sơn xuất phát từ Phú Xuân tiến ra Bắc như một cơn gió mạnh. Họ không đánh giàn trải, họ đánh thẳng vào trung tâm quyền lực. Dân chúng dọc đường không chống cự, ngược lại, họ mở cửa đón quân Tây Sơn như đón một lối thoát. Quân Tây Sơn tiến nhanh đến mức triều đình đàng ngoài không kịp phản ứng. Chúa Trịnh Khải lúng túng, kiêu binh hoang mang, không ai còn tin ai. Khi quân Tây Sơn vào đến Thăng Long, gần như không có trận đánh lớn nào. Một triều đại tồn tại hơn 200 năm sụp đổ trong vài ngày. Chúa Trịnh Khải chạy trốn rồi tự sát. Không có lễ tang, không có lời ai oán, chỉ có một khoảng trống quyền lực khổng lồ. Nguyễn Huệ vào điện Kính Thiên gặp vua Lê Hiển Tông. Vị vua già đã quen sống cả đời dưới cái bóng của chúa Trịnh. Khi gặp Nguyễn Huệ, ông không thấy sợ, ông thấy nhẹ nhõm. Lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, một người cầm quân vào Thăng Long không nhân danh chúa Trịnh. Nguyễn Huệ không phế vua Lê. Ông không cướp ngôi. Ông chọn một con đường mềm hơn, nhưng sâu hơn. Hôn nhân chính trị. Công chúa Ngọc Hân, con gái vua Lê, trở thành vợ Nguyễn Huệ. Đó là một sự kết nối biểu tượng. Tây Sơn và chính thống cũ gặp nhau. Chiến thắng ở Bắc Hà khiến danh tiếng Nguyễn Huệ lên đến đỉnh cao. Và cũng từ đó, mối quan hệ giữa ông và Nguyễn Nhạc bắt đầu rạn nứt rõ rệt. Nguyễn Nhạc lo sợ. Ông sợ rằng Nguyễn Huệ đã quá mạnh. Sợ rằng người em trai thiên tài này, nếu không bị kiềm chế, sẽ làm lu mờ cả triều đình mà ông vừa dựng lên. Những nghi kỵ nhỏ dần tích tụ. Cuối cùng, nó bùng nổ thành xung đột vũ trang giữa hai anh em. Máu không đổ nhiều, nhưng vết nứt thì không bao giờ lành lại. Tây Sơn bị chia đôi. Nguyễn Nhạc giữ miền Trung, Nguyễn Huệ giữ Bắc Hà. Một triều đại non trẻ đã tự chém vào chính mình. Năm 1788, vua Lê Chiêu Thống hoảng sợ trước thế lực Tây Sơn, chạy sang cầu viện nhà Thanh. Đó là quyết định định đoạt số phận cả triều Lê. Nhà Thanh, dưới triều Càn Long, đang ở thời kỳ cường thịnh. Họ không cần Đại Việt, nhưng họ không bỏ qua cơ hội thể hiện quyền uy. 29 vạn quân Thanh tràn xuống phía Nam. Thăng Long thất thủ. Quân Tây Sơn ở Bắc Hà rút về Tam Điệp. Tin dữ chuyển về Phú Xuân. Nguyễn Huệ không do dự. Cuối năm 1788, tại núi Bân, Nguyễn Huệ làm lễ đăng quang. Ông lấy niên hiệu Quang Trung. Không phải vì danh xưng, mà vì danh nghĩa. Chỉ với danh nghĩa hoàng đế, ông mới có thể hiệu triệu toàn dân, vượt lên trên mọi chia rẽ cũng. Lễ đăng quang diễn ra gấp gáp, không xa hoa. Nhưng chưa từng có vị vua nào lên ngôi trong hoàn cảnh như vậy. Ngay sau lễ, Quang Trung duyệt binh. Ông nói một câu ngắn gọn. Đánh giặc xong, ta sẽ ăn Tết ở Thăng Long. Không hứa nhiều, không hô hào, chỉ một lời. Đại quân Tây Sơn xuất phát giữa mùa đông. Họ đi nhanh đến mức sử sách cũng phải kinh ngạc. 3 người một tổ, 2 người khiêng võng, 1 người đi. Đi ngày, đi đêm, đổi chỗ liên tục. Từ Phú Xuân ra Tam Điệp chỉ mất hơn 10 ngày. Quần Thanh không tin nổi. Họ nghĩ Tây Sơn chưa kịp phản ứng. Họ đang ăn Tết sớm ở Thăng Long. Đêm giao thừa năm Kỷ Dậu 1789, quân Tây Sơn nổ súng. Các đồn tiền tiêu của quân Thanh bị đánh tan trong đêm. Quân Thanh trở tay không kịp. Quang Trung không cho địch thở. Ông đánh liên tục, không cho nghỉ, không cho ổn định đội hình. Trận Ngọc Hồi là trận đánh quyết định. Quang Trung cho quân dùng khiên mây, tầm nước, xông thẳng vào hỏa lực quân Thanh. Pháo nổ, đạn bay, nhưng đội hình không vỡ. Khi khoảng cách đủ gần, quân Tây Sơn tràn vào. Đồn Ngọc Hồi thất thủ. Đến Đống Đa, quân Thành tan rã hoàn toàn. Tướng Thanh tự vẫn, tổng chỉ huy bỏ chạy. 29 vạn quân tan trong vài ngày. Quang Trung cưỡi voi vào Thăng Long,
Dân đứng kín hai bên đường, không ai hô vang khẩu hiệu, không cần. Một vị vua đã dự đúng lời hứa. Quang Trung không truy cùng diệt tận, ông chọn hỏa hiếu, một quyết định cực kỳ tỉnh táo. Ông biết rằng đánh thắng đã khó, giữ hòa bình còn khó hơn. Nhà Thanh công nhận ông, đất nước yên. Trong khoảnh khắc ấy, Đại Việt có một vị vua đúng nghĩa. Sau chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa, Đại Việt bước vào một khoảnh khắc hiếm hoi của lịch sử. Ngoại bang bị đánh bại, nội loạn tạm lắng, lòng dân hướng về một người. Quang Trung trở thành biểu tượng, không chỉ là biểu tượng của chiến thắng, mà là biểu tượng của khả năng đổi đời của cả một dân tộc. Từ một người nông dân áo vải, ông trở thành hoàng đế trong thời khắc nguy nan nhất, rồi đánh tan đạo quân hùng mạnh nhất phương Bắc. Nhưng lịch sử không cho những khoảnh khắc ấy kéo dài lâu, bởi một triều đại không thể sống mãi bằng hào quang chiến trận. Nó cần thời gian, thể chế và sự kế thừa. Quang Trung hiểu điều đó hơn ai hết. Sau chiến tranh, Quang Trung bắt tay ngay vào việc trị nước. Ông không say men chiến thắng, ông không mải hưởng thụ quyền lực. Việc đầu tiên ông nghĩ đến là làm sao để đất nước không phải đánh nhau nữa. Ông chỉnh đốn lại triều chính, giản lược nghi lễ rườm rà, cất nhắc người có tài, bất kể xuất thân. Ông khuyến khích dùng chữ nôm, muốn dân đọc được luật, hiểu được đạo lý, không bị lệ thuộc hoàn toàn vào tầng lớp sĩ phu hán học. Ông muốn xây dựng một nhà nước mà người dân bình thường cũng có chỗ đứng. Trong quân đội, ông cải tổ lại hệ thống chỉ huy, hạn chế việc các tướng lĩnh cát cứ, muốn đưa quân đội về dưới quyền trung ương thật sự. Trong ngoại giao, ông giữ quan hệ hòa hiếu với nhà Thanh, đồng thời để ngỏ khả năng giao thương với phương Tây, nhưng luôn giữ thế chủ động. Quang Trung không chỉ là một vị tướng, ông đang trở thành một nhà cải cách lớn, và chính điều đó khiến ông làm việc không ngừng nghỉ. Những năm cuối đời, Quang Trung thường xuyên đau ốm, không phải bệnh dữ dội ngay từ đầu, ban đầu chỉ là mệt mỏi, sốt nhẹ, đau đầu kéo dài, nhưng với một người quen sống giữa gió sương, quen ngủ trên lưng ngựa, những dấu hiệu ấy dễ bị bỏ qua. Ông không cho mình nghỉ, triều đình cần ông, đất nước cần ông, Tây Sơn sau tất cả những chia rẽ chỉ còn đứng vững nhờ một mình ông. Ông biết điều đó, và chính sự biết ấy khiến ông không cho phép bản thân yếu đi. Đó là bi kịch lớn nhất của Tây Sơn. Nguyễn Nhạc đã già, quyền lực suy giảm, bị cô lập ở Quy Nhơn. Nguyễn Lữ đã mất từ trước, ra đi lặng lẽ, không để lại dấu ấn chính trị lớn. Quang Trung đứng một mình trên đỉnh, không có một Quang Trung thứ hai. Những tướng lĩnh giỏi có, trung thành có, nhưng không ai có đủ tầm để thay thế ông, không ai đủ uy tín để giữ trọn lòng quân và lòng dân cùng lúc. Triều đại Tây Sơn giống như một ngọn lửa lớn, cháy rực rỡ, nhưng không có than hồng đủ dày để giữ nhiệt lâu dài. Mùa hè năm 1792, Quang Trung lâm bệnh nặng. Sử sách ghi chép rất ngắn gọn. Băng hà. Không nói rõ bệnh gì, không nói rõ kéo dài bao lâu. Chỉ biết rằng vị hoàng đế mới 40 tuổi, đang ở độ sung sức nhất, đột ngột qua đời. Cái chết ấy khiến cả triều đình chết lặng. Có những lời đồn đại, bị đầu độc, bị ám sát, bị phản bội. Nhưng lịch sử không có chứng cứ, chỉ có sự thật hiển nhiên, một thiên tài đã ra đi quá sớm. Khi ông mất, đất nước mất đi người duy nhất đủ sức giữ cân bằng giữa các thế lực đang trực trở. Ngôi báu được truyền cho Nguyễn Quang Toản, khi ấy mới 10 tuổi, một đứa trẻ. Trong một triều đại vừa trải qua chiến tranh liên miên, trong một đất nước còn đầy thù hận, trong một hệ thống quyền lực chưa kịp ổn định, triều đình rơi vào tay những người nhiếp chính, các tướng lĩnh bắt đầu nghi kỵ lẫn nhau, quyền lực phân tán, lòng trung thành bị thử thách. Cái mà Quang Trung giữ được bằng uy tín cá nhân, bằng tài năng vượt trội, giờ đây không còn ai đủ sức giữ thay ông. Trong khi Bắc Hà để tang Quang Trung, ở phương Nam, Nguyễn Ánh nghe tin và hiểu ngay ý nghĩa của nó. Ông không vui mừng ồn ào, ông không ăn mừng. Ông chỉ nói một câu rất khẽ: thời của ta đến rồi. Nguyễn Ánh đã chờ khoảnh khắc này suốt gần 20 năm. Ông đã chạy trốn, đã thất bại, đã mất người thân, đã phải dựa vào ngoại bang, đã nuốt nhục. Nhưng ông chưa từng bỏ cuộc. Giờ đây, kẻ duy nhất khiến ông e ngại đã không còn. Sau cái chết của Quang Trung, Tây Sơn vẫn còn quân, còn đất, còn tướng. Nhưng họ không còn linh hồn. Các quyết định trở nên chậm chạp, các mệnh lệnh không còn được tuân thủ tuyệt đối. Những mâu thuẫn cũ giữa các nhánh quyền lực bắt đầu trồi lên mặt nước. Triều đại không sụp đổ ngay, nó rạn nứt từ bên trong, từng chút một, như một tảng đá lớn bị nước mưa bào mòn qua năm tháng. Không có lễ quốc tang long trọng kéo dài, không có tượng đài đổ sộ ngay lập tức.
Quang Trung ra đi như cách ông sống, nhanh, gọn, quyết liệt. Nhưng dư âm của ông thì không biến mất. Dân gian vẫn kể chuyện về vị vua áo vải, về những ngày Tết đánh giặc, về lời hứa ăn Tết ở Thăng Long. Và chính vì ông mất sớm, hình ảnh ấy càng trở nên bất tử. Khi quan tài Quang Trung được hạ huyệt, một cánh cửa khác của lịch sử mở ra. Phía sau cánh cửa ấy là sự trở lại của Nguyễn Ánh, cuộc chiến kéo dài 10 năm cuối cùng và sự kết thúc bi thảm của triều đại Tây Sơn. Cái chết của Quang Trung không làm Tây Sơn sụp đổ ngay, nhưng nó lấy đi trục xoay duy nhất của triều đại. Nguyễn Quang Toản lên ngôi với niên hiệu Cảnh Thịnh, một đứa trẻ 10 tuổi, thông minh nhưng non nớt, ngồi trên ngai vàng của một đất nước vừa ra khỏi chiến tranh, chưa kịp hàn gắn, đã phải đối diện với sóng gió mới. Triều đình chia rẽ, người nắm quyền nhiếp chính không đủ uy, các tướng lĩnh từng quen nghe lệnh Quang Trung tuyệt đối, nay bắt đầu cân nhắc lợi ích riêng. Những mối hiểm phích cũ giữa các phe phái Tây Sơn không còn bị che lấp bởi hào quang chiến thắng, quyền lực không còn tập trung, và đó là khởi đầu của suy vong. Khi tin Quang Trung băng hà lan đến phương Nam, Nguyễn Ánh không bỏ lỡ một ngày. Lần này, ông trở về không phải với tâm thế kẻ bại trận, mà với một chiến lược dài hơi. 20 năm lú vong đã biến Nguyễn Ánh thành một con người khác. Ông không còn nóng vội, không còn mơ thắng nhanh. Ông học cách xây dựng từ từ, kiên nhẫn và tàn nhẫn khi cần. Ông tổ chức lại quân đội theo lối mới, huấn luyện kỷ luật chặt chẽ, sử dụng pháo binh, chiến thuyền lớn, thứ mà Tây Sơn vốn mạnh về cơ động và tinh thần dần bị tụt lại phía sau. Quan trọng hơn, Nguyễn Ánh hiểu một điều mà Tây Sơn đã không kịp làm. Chiến tranh không chỉ là đánh trận, mà là duy trì hậu phương, tài chính và sự trung thành lâu dài. Những năm đầu sau khi Quang Trung mất, Tây Sơn vẫn còn phản công được, nhưng mỗi lần phản công đều thiếu sự quyết đoán cuối cùng. Các mệnh lệnh không nhất quán, quân đi rồi lại rút, thẳng không dứt điểm. Quy Nhơn trở thành chiến trường then chốt. Thành này đổi chủ nhiều lần, mỗi lần đổi chủ là mỗi lần hao mòn thêm lực lượng, niềm tin và tinh thần. Nguyễn Nhạc, người anh cả, lúc này đã suy yếu cả thể chất lẫn quyền lực. Ông chứng kiến từng phần cơ nghiệp mình gây dựng rơi vào hỗn loạn. Có lúc ông bật khóc, không phải vì mất ngôi, mà vì nhận ra rằng Tây Sơn không chết vì kẻ thù, mà chết vì không giữ được chính mình. Cuộc chiến những năm cuối thế kỷ 18 không còn mang dáng dấp của khởi nghĩa nông dân hay chiến tranh giải phóng. Nó trở thành cuộc tiêu diệt lẫn nhau giữa hai thế lực không còn đường lùi. Nguyễn Ánh không khoan nhượng, ông nhớ rất rõ những gì Tây Sơn đã làm với hoàng tộc mình. Ông không quên gia định cháy đỏ, không quên người thân bị giết, không quên những năm tháng phải trốn chạy. Và ông quyết không lặp lại sai lầm của đối thủ. Mỗi vùng chiếm được, ông củng cố nay, bắt buộc trung thành, loại bỏ mầm phản kháng. Chiến tranh dần trở nên lạnh lẽo, không còn lý tưởng, chỉ còn ý chí sống sót của kẻ mạnh hơn. Năm 1802, Nguyễn Ánh tiến ra Bắc. Quân Tây Sơn không còn đủ sức cản. Cảnh Thịnh lúc này đã trưởng thành, nhưng quá muộn. Ông không có tài thao lược của cha, cũng không có thời gian để học. Thăng Long thất thủ. Triều đình Tây Sơn tan rã nhanh chóng. Những người từng trung thành lần lượt đầu hàng hoặc bị bắt. Không có trận quyết chiến huy hoàng, chỉ có một sự kết thúc chậm, nặng nề và không thể đảo ngược. Nguyễn Ánh lên ngôi hoàng đế, lấy niên hiệu Gia Long. Ông thống nhất đất nước, và ông làm điều mà Tây Sơn từng làm với hoàng tộc Nguyễn. Hoàng tộc Tây Sơn bị truy sát, không chừa gốc rễ, không cho cơ hội phục thủ. Cảnh Thịnh bị bắt, bị xử tử, máu lại chảy. Lịch sử không thương xót ai. 31 năm. Từ một làng nghèo ở Tây Sơn, ba anh em nông dân đứng lên, lật đổ hai tập đoàn phong kiến tồn tại hàng trăm năm, đánh bại ngoại bang, thay đổi vận mệnh dân tộc. 31 năm ấy không dài, nhưng đủ để chứng minh một điều. Lịch sử không chỉ thuộc về những dòng họ lớn, mà thuộc về những con người dám đứng lên đúng lúc. Và cũng đủ để chứng minh điều ngược lại. Thiên tài không thể thay thế một hệ thống bền vững. Tây Sơn sụp đổ, nhưng họ không biến mất. Họ để lại một bài học lớn về đoàn kết và chia rẽ, về sức mạnh của nhân dân, về cái giá của quyền lực. Và trên hết, họ để lại hình ảnh của một con người, Quang Trung, người mà dù triều đại không tồn tại lâu, nhưng tên tuổi vượt khỏi mọi triều đại. Lịch sử không phán xét bằng cảm xúc, nó chỉ ghi lại những gì đã xảy ra. Tây Sơn không hoàn hảo, Quang Trung không bất tử. Nguyễn Ánh không chỉ là kẻ xâm lăng hay anh hùng,
Họ đều là con người, hành động trong giới hạn của thời đại mình. Và chính điều đó khiến câu chuyện này xứng đáng được kể lại. Chậm rãi, trung thực, không tô hồng, không bôi đen. Từ xóm nghèo Kiên Thành đến Thăng Long ngày mồng 5 Tết. Từ ánh lửa khởi nghĩa đến tro tàn của một triều đại. Đó là Tây Sơn. Không chỉ là lịch sử, mà là một lời nhắc nhở.